Đây là Chao Rô. Tôi sẽ chuyển tải chính xác tuyên bố về thuế quan xe hơi của Trung. Chúng ta hãy bắt đầu. Đây là sự khởi đầu của ngày giải phóng tại Hoa Kỳ. Chúng ta sẽ lấy lại một phần số tiền đã bị những người ngồi sau bàn này hoặc sau những bàn khác không mấy ấn tượng lấy đi. Như các bạn đã biết, họ có 7 lựa chọn, và chúng ta sẽ áp đặt thuế quan đối với các quốc gia đã lấy đi việc làm của chúng ta trong khi kinh doanh tại đất nước mình. Họ đã lấy đi của cải và nhiều thứ khác của chúng ta trong nhiều năm. Họ đã lấy quá nhiều từ cả bạn bè và kẻ thù, và thành thật mà nói, bạn bè đôi khi còn tồi tệ hơn kẻ thù rất nhiều. Và biện pháp này chỉ là một khởi đầu khiêm tốn. Việc chúng ta sẽ làm là áp thuế 25% đối với tất cả các loại xe không sản xuất tại Mỹ. Nếu một chiếc xe được sản xuất tại Mỹ, sẽ không có thuế nào cả. Chúng ta đã bắt đầu với mức cơ bản 2,5%, nhưng bây giờ chúng ta sẽ tăng lên 25%. Và như các bạn đều biết, câu chuyện to lớn này không được đưa tin đúng cách. Các công ty đang quay trở lại Hoa Kỳ để tránh gánh nặng thuế quan, và nhờ cuộc bầu cử ngày 5 tháng 11, họ cũng rất vui mừng. Hơn nữa, AI đang phục hồi ở mức mà chưa ai từng thấy. Có thể gọi đây là một loại hình kinh doanh mới, nhưng các nhà máy đang được xây dựng khắp Hoa Kỳ, và nhiều nơi đã đi vào hoạt động. Đúng vậy. Chúng ta đang nhanh chóng giải quyết các vấn đề về điện ban đầu và nhận được các giấy phép cần thiết rất nhanh. Qua đó, chúng ta sẽ cải thiện đáng kể môi trường hoạt động cho các công ty. Họ đang đầu tư hàng tỷ đô la tại Hoa Kỳ, và dự kiến mỗi nhà máy riêng lẻ sẽ có chi phí là 1,5 hoặc 2 tỷ đô la, tức là khoảng 10, 15 hoặc 20 tỷ đô la. Chúng ta sẽ cho phép họ xây dựng các nhà máy điện cùng với các nhà máy của mình. Họ không thể tin vào sự thật này. Và như tôi luôn làm, tôi sẽ nhanh chóng nhận được các giấy phép. Giống như khi tôi nhận được giấy phép cho 2 nhà máy LNG ở Louisiana. Tôi đã nhận được một giấy phép trong một ngày sau 14 năm chờ đợi, và giấy phép kia trong một tuần sau 12 năm chờ đợi. Tuy nhiên, tất cả những điều này đều rất thú vị đối với tôi. Đây chính là ngành công nghiệp ô tô, và trong tương lai nó sẽ tiếp tục thúc đẩy sự tăng trưởng chưa từng có. Kể từ khi tôi được bầu, chúng ta đã mất đi các nhà máy đang được xây dựng tại Mexico, Canada và các khu vực khác. Bây giờ, hầu hết các nhà máy đó đã bị dừng lại, và thay vào đó, chúng được chuyển đến trong nước Mỹ, đặc biệt là bang Indiana vĩ đại. Tôi thực sự yêu thích Indiana. Và bây giờ, Hiềm đang xây dựng một trong những nhà máy lớn nhất ở bất cứ đâu. Họ mới chỉ bắt đầu. Tất cả những điều này sẽ không thể xảy ra nếu không có những gì chúng ta đã làm. Nói cách khác, nó có thể thực hiện được nhờ vào những gì chúng ta làm. Vì vậy, chúng ta sẽ áp đặt hiệu quả mức thuế quan 25%. Tuy nhiên, nếu ô tô được sản xuất tại Hoa Kỳ, sẽ không có thuế quan nào cả. Điều này có nghĩa là nhiều công ty ô tô nước ngoài và các doanh nghiệp khác, vốn đã xây dựng nhà máy tại Hoa Kỳ, đang ở trong một vị thế rất thuận lợi. Tuy nhiên, các nhà máy của họ vẫn chưa được sử dụng đầy đủ, vì vậy trong tương lai có thể mở rộng với chi phí thấp. Xin chân thành cảm ơn. Bài phát biểu này do Tổng thống Trung tuyên bố rằng sẽ áp đặt thuế quan 25% đối với ô tô không sản xuất tại Hoa Kỳ nhằm bảo vệ ngành công nghiệp ô tô của Mỹ. Nói cách khác, bằng cách áp dụng chi phí bổ sung cho ô tô sản xuất ở nước ngoài, mục đích là khuyến khích sản xuất trong nước và giành lại của cải cũng như việc làm của Hoa Kỳ từ nước ngoài. Chao Rô đã là điều này cho đến nay. Xin cảm ơn.